Sở hữu động cơ diesel 15 mã lực mạnh mẽ, đây không chỉ là một chiếc máy khoan, mà là giải pháp chinh phục mọi tầng địa chất khó nhằn nhất, khả năng khoan sâu tới 150 mét, dễ dàng chạm đến những mạch nước ngầm tinh khiết nhất mà các dòng máy tầm trung không thể làm được. Hệ thống thủy lực kép tạo lực ép cực đại, giúp mũi khoan phá đá, xuyên đất cứng mượt mà, ổn định, không lo kẹt cần hay đuối máy. Động cơ diesel thế hệ mới siêu tiết kiệm nhiên liệu, vận hành bền bỉ 24/7 trong mọi điều kiện địa hình, từ đồng bằng đến đồi núi hiểm trở. Kết cấu gọn chắc, dễ dàng vận chuyển và vận hành, giúp bạn đẩy nhanh tiến độ công trình, tối ưu hóa thời gian và nhân công. Đừng để những bộ máy yếu làm gián đoạn công việc của bạn. Nâng cấp ngay công nghệ thủy lực 15 HP để nâng tầm uy tín và dẫn đầu trong mọi công trình khoan giếng. Liên hệ thiết bị bằng Việt để được tư vấn.